Chiều buông xuống, phủ lên cảnh vật một thứ ánh sáng thanh bình nhưng kỳ lạ. Bầu trời nhuộm sắc cam và tím, một màn dao đầu đẹp. Những cái bóng dài trên nhựa đường nứt nẻ, trải dài như những ngón tay đen trên con đường hoang vắng. Không khí đặc quánh với sự tĩnh lặng đáng lo ngại, như thể thế giới đang nín thở. Một cây cầu đứng im lặng, phủ đầy sương mù, một người lính canh cô đơn trước ánh sáng đang tắt dần. Cấu trúc của nó, cũ kỹ và phong hóa, kể câu chuyện về vô số linh hồn đã đi qua nó, mọi người để lại một lời thì thầm. Đây không phải là cây cầu bình thường, đây là cầu hoang, nơi bức màn ngăn cách giữa thế giới của chúng ta và thế giới bên kia mong manh dần. Ở đây, thực tế và siêu nhiên đan xen, tạo nên một thế giới bí ẩn và huyền thoại. Người dân địa phương thì thầm kể chuyện. Họ kể về một người phụ nữ trẻ, mãi mãi mặc đồ trắng, đôi mắt buồn bã của cô ấy đang tìm kiếm thứ gì đó đã mất. Sự hiện diện của cô ấy được cảm nhận trong giọng nói, thì thầm của dân làng, trong những câu chuyện được truyền qua nhiều thế hệ. Cô là cô gái áo trắng, người phụ nữ mặc áo trắng, và câu chuyện của cô được đan xen vào nền văn hóa dân gian Việt Nam. Hình ảnh thanh thoát của cô là biểu tượng của tình yêu và mất mát, một lời nhắc nhở ám ảnh về quá khứ vẫn còn hiện hữu trong hiện tại. Câu chuyện của cô là một câu chuyện bi thảm, đầy tình yêu, sự phản bội và tuyệt vọng. Trong ngôi làng yên tĩnh nơi cô sống, câu chuyện của cô được thì thầm giữa những người lớn tuổi, một câu chuyện cảnh báo cho những người trẻ tuổi và đầy hy vọng. Họ nói rằng cô ấy từng là một cô gái trẻ xinh đẹp, yêu sâu sắc một chàng trai trẻ. Tình yêu của họ trong sáng và mãnh liệt, một mối liên kết dường như không thể phá vỡ. Tuy nhiên, gia đình họ phản đối cuộc hôn nhân này, tình yêu của họ bị cấm đoán. Cặp đôi trẻ phải đối mặt với áp lực rất lớn từ gia đình, những người có những kế hoạch khác nhau cho tương lai của họ. Đau khổ và tuyệt vọng, cô đã chọn cái ôm lạnh lẽo của dòng sông thay vì một cuộc sống không có người mình yêu. Dòng sông chứng nhân thầm lặng cho nỗi buồn của cô, đã trở thành nơi an nghỉ cuối cùng của cô. Bây giờ, linh hồn bất an của cô ấy lang thang cây cầu, tìm kiếm tình yêu đã mất của cô, hoặc có lẽ tìm kiếm sự an ủi từ nỗi đau của cô. Cây cầu, được bao phủ trong sương mù và bí ẩn, là nơi cô thường được nhìn thấy nhất. Một số người nói rằng bà vậy gọi những chàng trai trẻ băng qua cầu vào đêm khuya, giọng nói của bà như tiếng thì thầm buồn bã trong gió. Sự hiện diện của cô được cảm nhận qua cơn lạnh chạy dọc sống lưng, một lời nhắc nhở về số phận bi thảm của cô. Những người khác cho rằng cô là điểm báo của sự bất hạnh, sự xuất hiện của cô là lời cảnh báo về thảm kịch sắp xảy ra. Dân làng tin rằng việc nhìn thấy hình bóng ma quái của cô là điểm báo, một dấu hiệu cho thấy điều gì đó khủng khiếp sắp xảy ra. Câu chuyện của cô, sự pha trộn giữa tình yêu và nỗi buồn, tiếp tục ám ảnh ngôi làng, một lời nhắc nhở ma quái về quá khứ. Tại sao chúng ta lại bị thu hút bởi những câu chuyện như của cô ấy? Có phải là sự bí ẩn đã quyến rũ chúng ta? Những câu hỏi chưa có lời giải đáp vẫn còn trong tâm trí chúng ta rất lâu sau khi câu chuyện kết thúc. Hay đó là cách những câu chuyện này chạm đến nỗi sợ hãi và ham muốn sâu thẳm nhất của chúng ta, khiến chúng ta phải đối mặt với những phần trong chính mình mà chúng ta thường giấu kín. Có lẽ đó là cảm giác hồi hộp của nỗi sợ hãi, cảm giác rùng mình thích thú chạy dọc sống lưng khi chúng ta chiêm nghiệm về điều chưa biết. Điều chưa biết có cách lôi kéo chúng ta, khiến chúng ta cảm thấy sống động theo cách mà những điều tầm thường không bao giờ có thể làm được. Đó là cảm giác hồi hộp khi bước vào bóng tối, không biết điều gì đang chờ đợi phía trước, khiến chúng ta phấn khích. Hoặc có thể là tính phổ quát của câu chuyện của cô ấy. Những câu chuyện như của cô ấy gây được tiếng vang với chúng ta vì chúng chạm đến những trải nghiệm cơ bản của con người. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng, dù chúng ta có vẻ khác biệt đến đâu, tất cả chúng ta đều có chung những cảm xúc và đấu tranh. Tình yêu, mất mát, phản bội, đây là những cảm xúc vượt thời gian và văn hóa, kết nối tất cả chúng ta. Những câu chuyện này trở thành cầu nối giữa quá khứ và hiện tại, giữa các nền văn hóa và trải nghiệm khác nhau, cho chúng ta thấy rằng chúng ta không đơn độc trong cảm xúc của mình. Người phụ nữ mặc đồ trang trở thành tấm gương phản chiếu nỗi sợ hãi và ham muốn của chính chúng ta, nhắc nhở chúng ta về sự mong manh của cuộc sống và sức mạnh bền bỉ của tình yêu và mất mát. Câu chuyện của cô là lời nhắc nhở ám ảnh rằng điều chưa biết không chỉ ở ngoài kia mà còn ở bên trong chúng ta, chờ đợi được khám phá. Câu chuyện của cô ấy không chỉ là một câu chuyện ma quái. Nó phản ánh văn hóa Việt Nam, một xã hội mà bổn phận và gia đình thường được đặt lên trên mong muốn cá nhân. Người phụ nữ mặc đồ trắng trở thành câu chuyện cảnh báo, lời nhắc nhở về cái giá của tình yêu bị cấm đoán và tầm quan trọng của việc tôn trọng nghĩa vụ gia đình.
Tuy nhiên, cũng có một sự đồng cảm với hoàn cảnh của bà, một sự thừa nhận về những hy sinh đôi khi đòi hỏi theo truyền thống. Nhiều thế hệ đã trôi qua, nhưng truyền thuyết về người phụ nữ mặc đồ trắng vẫn còn tồn tại. Được bạn bè thì thầm, chia sẻ bên đồng lửa trại, câu chuyện của bà vẫn tiếp tục quyến rũ và ám ảnh chúng ta. Miễn là còn những cây cầu phụ đầy sương mù và những trái tim khao khát những gì có thể xảy ra, thì sự hiện diện của cô ấy sẽ được cảm nhận, một lời nhắc nhở vượt thời gian về sức mạnh bền bỉ của tình yêu, mất mát và những điều bí ẩn nằm ngoài tầm hiểu biết của chúng ta.